Xin chào mọi người, trong cái video này thì mình sẽ muốn nói về một cái chủ đề muôn thuở tìm thấy được ở trên những cái diễn đàn sinh viên Việt Nam ở nước ngoài. Đó là sau khi đi du học thì nên về Việt Nam làm việc hay là nên ở lại. Mình cũng vừa mới gặp phải cái câu hỏi đó và cũng vừa phải đưa ra một cái quyết định cá nhân. Trong video này thì mình cũng không muốn đưa ra cái câu trả lời chính thức cho bất kỳ ai, tại vì tất nhiên cái quyết định này nó sẽ tùy vào hoàn cảnh của mỗi người. Nên là mình chỉ muốn đưa ra những cái câu hỏi mà mình đã tự đặt ra, đã tự trả lời để có thể đưa ra được cái quyết định cho bản thân mình. Thế bắt đầu thôi. Điều đầu tiên nên làm để có thể đưa ra một cái quyết định tốt nhất là hiểu ra những giá trị gì là những giá trị làm cho mình hạnh phúc. Không nên sống theo những giá trị của người khác. Điều mà mình nhận ra gần đây nhất khi mà mình phải đưa ra một cái quyết định quan trọng trong cuộc sống của mình là khi mà mình hỏi những người khác lời khuyên thì họ sẽ đưa ra một cái câu trả lời khái quát nhất có thể, nhưng thường là nó sẽ đi theo những cái giá trị mà họ đặt ra cho cuộc sống của họ. Thứ nhất, mình nên đưa ra một cái danh sách của tất cả những cái giá trị quan trọng đối với mình, những cái yếu tố sẽ giúp mình quyết định. Trong đó có thể là gia đình, có thể tiền bạc, có thể là tiện nghi trong cuộc sống, có thể là quyền lực. Và sau khi đưa ra tất cả những giá trị đấy thì mình sẽ sắp xếp xem giá trị nào là những cái giá trị quan trọng nhất. Khi mà phải sắp xếp thì khi mà có rất là nhiều yếu tố như vậy thì mình thấy rất là khó. Mình nên đong hai giá trị một. Đấy là khi mà mình phải chọn, ví dụ giữa tiền bạc và gia đình thì mình sẽ chọn cái gì. Và sau khi đong đếm từng cái một như vậy thì mình sẽ dễ sắp xếp một cách khoa học hơn. Tất nhiên trong cuộc sống mình sẽ luôn luôn phải đánh đổi, luôn luôn phải từ bỏ một số thứ để có được một số thứ khác. Nhiều khi chỉ khi mình phải trải qua những cái lúc mình đã đánh đổi một cái gì đó mình tin rằng là quan trọng với mình hơn thì mình mới nhận ra là cái đó thực sự quan trọng. Điều thứ hai mọi người có thể làm là hình dung ra một cái tương lai của mình trong vòng 3 năm và 10 năm nữa. Mặc dù mình phải nói rằng là nó không dễ một tí nào. Khi mà mình gọi mọi người hỏi là mình nên làm gì, mình nên quyết định gì trong cái công việc của mình trong 1 năm nữa chẳng hạn, thì mọi người hay hỏi mình là thế sau này em muốn làm gì. Nhưng mà mình nghĩ lại kiểu bây giờ 1 năm nữa tôi còn không biết tôi muốn làm gì thì làm sao mà có thể tôi biết là 10 năm nữa tôi muốn làm gì. Nhưng phải nói là khi mà mình có một cái ý tưởng nào đó về mình muốn đi về đâu trong cái tương lai của mình thì nó dễ để hiểu xem là trong hiện tại mình sẽ phải từ bỏ cái gì. Hình dung ra là ví dụ mình sẽ muốn lập gia đình ở đâu, lập gia đình như thế nào, mức thu nhập của mình sau này mình sẽ muốn nó tới mức nào, hay là mình sẽ muốn tới một cái vị trí như thế nào trong xã hội. Mình cũng phải nhớ rằng là cái mong muốn của mình nó cũng sẽ thay đổi với những cái gì mà mình trải qua trong những năm tới. Nên là không cần phải hình dung ra được một cái tương lai quá là chi tiết, mà mình chỉ cần biết 1-2 thứ mà mình chắc chắn sẽ là những điều quan trọng với mình. Việc thứ ba là nhìn nhận một cách thực tế về cái cuộc sống của mình trong cả hai phương án, khi mà mình đi về Việt Nam hay là khi mình ở lại. Trong cái sự nhìn nhận thực tế này thì nó phải có cái khả năng mà mình thành công hay là mình có được việc làm ở trong hai bên. Việc làm đó sẽ là việc làm như thế nào và nó sẽ đặt mình ở cái vị trí như thế nào trong cái sự nghiệp của mình. Cái nhìn nhận của cá nhân mình về hai cái thị trường châu Âu và Việt Nam thì mình thấy rằng là ở châu Âu thì thị trường nó khá là ổn định rồi, nó là một cái thị trường đã phát triển, vậy nên là mọi thứ nó được sắp xếp rất là ngay ngắn. Mặc dù nó là một cái thị trường rất là cạnh tranh nhưng mà nó không có cái sự biến động quá nhiều. Thế nên đó là một cái thị trường rất tốt để cho những người trẻ mới ra trường để học hỏi. Mình sẽ học hỏi được cái cách làm việc của họ cũng như là cái cách làm của những công ty mà mình làm ở bên đó. Và những cái kiến thức đó mình nghĩ nếu mà mình muốn phát triển thật nhanh thì sau đó nên về áp dụng ở Việt Nam. Tại vì thị trường Việt Nam thì là một cái thị trường thay đổi rất nhiều, đang phát triển nên có rất là nhiều cơ hội cho những người trẻ năng động và tài giỏi về đây. Thì rất là nhiều bạn của mình cũng rất là thành công. Khi mà mình phải chọn hai thứ thì thường mình nghĩ rằng là mình sẽ phải đánh đổi hoàn toàn tất cả những cái gì có ở trong cái sự lựa chọn kia. Nhưng nhiều khi mình phải xem là trong mỗi sự lựa chọn mình sẽ có thể làm thế nào để có được những cái yếu tố mà mình đã phải đánh đổi. Khi mà mình nhìn nhận theo chiều hướng là mình làm cái này nhưng mà mình vẫn có thể có được những cái yếu tố mà mình cần phải đánh đổi thì mình sẽ cảm thấy cái sự lựa chọn nó nhẹ nhõm hơn rất nhiều. Nhiều khi mình chỉ cần chậm lại và hình dung là mình muốn trở thành con người như thế nào, cuộc sống mình sẽ như thế nào trong hai bên, và như vậy thì nó sẽ làm cho mình dễ cảm nhận cái sự lựa chọn nào sẽ là cái sự lựa chọn làm cho mình hạnh phúc hơn. Điều cuối cùng mà mình nghĩ là mình nên tự hỏi là thứ nhất, mình đang sợ cái gì, và thứ hai, mình sẽ hối hận cái gì hơn. Mình thì mình tin rằng là khi mà mình đang sợ một cái gì đấy, mình đang sợ đi vào một con đường nào đấy
thì đó sẽ là cái con đường giúp cho mình học hỏi được nhiều nhất. Bạn đang muốn về Việt Nam và không muốn ở lại vì bạn đang sợ cái gì ở việc ở lại, hay bạn không muốn về Việt Nam tại vì bạn đang sợ cái gì ở Việt Nam? Câu hỏi đấy là những cái câu hỏi có thể giúp cho mình hiểu được hơn là mình đang sợ vì những lý do đúng hay là mình không muốn cố gắng. Và điều cuối cùng mà mình muốn lưu ý khi mà mình nói về học hỏi, nó không chỉ dừng lại ở những cái yếu tố sự nghiệp của mình, mà nó sẽ còn bao quát những cái chuyện mình học hỏi được trong cái trải nghiệm trong cuộc sống của mình. Khi mà mình hình dung ra hai con đường thì mình cũng nên hình dung tất cả những cái gì có được xung quanh và những gì mình học hỏi được như một con người, chứ không phải là chỉ là như người đi làm. Có một người bạn của mình nói rằng thường trong những cái lựa chọn khi mà nó rất khó thì thực ra không có con đường nào sai. Như kiểu mình đang đứng ở cái vực và mình chỉ cần nhảy xuống và chọn thôi. Và khi mình đã chọn rồi thì mình chỉ cần học cách sống với cả cái quyết định của mình. Cá nhân mình thì sau khi học thì mình đã chọn ở lại nước ngoài. Mình sẽ ở lại nước ngoài chắc khoảng độ 3 năm nữa. Trong khi lúc đầu thì mình nghĩ rằng mình sẽ ở khoảng độ 7 năm rồi mình mới về Việt Nam. Tại vì mình tin rằng là khi ở nước ngoài thì mình sẽ có được một công việc tốt và mình sẽ học hỏi được thật là nhiều ở đó. Nhưng mà cuối cùng thì mình vẫn muốn về Việt Nam với cả gia đình của mình. Nhưng đó chỉ là cái sự lựa chọn của cá nhân mình, và mình tin rằng là có rất là nhiều con đường đi đến hạnh phúc, mà cái đó sẽ là tùy theo mỗi người. Mình cảm ơn mọi người đã xem video của mình. Mình mong rằng là mọi người sẽ thành công, và mình hẹn các bạn trong một video sau. Bye bye.